Tôi quan tâm tới bạn. Bạn cho tôi viết vài chữ nhé. Ta là lớn. Ta. Then là trời. Nếu có thêm 2 chấm ở trên nữa là quan, là đóng. Quan xin, quan tâm, sinh là trái tim, là tâm, quan tâm, quan tâm tới bạn. Sáng nay tôi có một video quan tâm tới bạn. Ta lớn then trời, quan là đóng, quan sinh là quan tâm. Học bài buổi sáng cho vui mà.